Hello, xin chào anh chị và các bạn. Thì video lần này mình sẽ giới thiệu anh chị và các bạn một cái dòng máy mà cắt cỏ dùng cước của thương hiệu Makita, sử dụng pin luôn nha. Với mã sản phẩm là Deus UR192Z LZ. Thì mã này thì không bao gồm pin với sạc các bạn ha. Thì có phụ kiện kèm theo như là đai đeo, mắt kiếng và ốp trắng ốp trắng để chống cỏ. Thì mình ấy thì mình cắt thì nó không phải văng vô người của mình ha. Rồi với lục giác Oxford thì được tặng kèm đây. Con này có thể tháo rời như hãng đây, hay là tháo rời để dễ dàng vận chuyển và lắp đặt ha. Rồi tiếp tục đó nữa thì cái phần thân thì phần đầu chứ, như phần đầu như các bạn thấy đây, phần đầu thì được in logo Makita đập nổi rất là đẹp ở hai bên, và đây là một phần motor của máy luôn nha các bạn ha. Đó, phần thanh dẫn đây, thanh dẫn thì được làm bằng hộp kim nhôm, nó rất chịu nhiệt rất là tốt, chịu va đập rất là tốt luôn. Với phần thân vỏ thì được làm bằng chất liệu nhựa rất cao cấp đến từ Makita. Bộ phận này là bộ phận để gắn pin nha. Con này sử dụng pin 18V với công tắc post thoát khói an toàn. Và phần thân được làm gót cao su để giúp chúng ta cầm nắm không sợ chân trượt tay, với hai cấp độ ha. Cấp độ 1 với 4.500 vòng, cấp độ 2 với 6.000 vòng, nên nó rất là mạnh ha. Sử dụng pin 18V, nếu mình dùng pin 18V 5.0A nữa thì con này xài rất là tuyệt vời các bạn ha, rất là tuyệt vời và sử dụng rất là lâu. Đây bộ phận motor có đây, rất là đẹp ha, nhựa cao cấp luôn nha. Rồi nếu các bạn có thắc mắc hay muốn tư vấn thêm về cái dòng máy cắt cỏ mà dùng pin này thì hãy liên hệ tới số điện thoại truy cập đường link website dưới phần video. Nếu bạn thấy video mình hay, hãy để lại một like, một subscribe để có một review những sản phẩm chính hãng khác. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn những video lần sau.